Thân nguyện mến chào quý vị đang đến với kênh YouTube Thư viện Thầy Y, và chúng tôi cũng rất cảm ơn sự đồng hành của nhãn hàng Jolimet Food đã luôn đồng hành cùng với chương trình. Và kính thưa quý vị, trong những dịp lễ hoặc là trong những ngày cuối tuần thường là chúng ta hay nghĩ đến là sẽ cùng tụ tập bạn bè với nhau đi ăn uống, hoặc là chúng ta có những kế hoạch dài hạn hơn để đi du lịch. Thế nhưng cũng rất đơn giản để quý vị có thể tại nhà để chuẩn bị những món ăn rất thơm ngon. Và bí kíp từ đâu ạ? Hãy truy cập vào trang YouTube của chúng tôi, đó là Thư viện Thầy Y. Ở đây có rất nhiều những video do thầy Quốc Y hướng dẫn và chia sẻ bí quyết nấu ăn quý vị nhé. Và hôm nay nhân vật chính của chúng ta là thầy Quốc Y, là hiệu trưởng của trường dạy nghề ẩm thực Nespe. Xin được chào thầy. Dạ thầy ơi, hôm nay em thấy là nguyên liệu của mình cũng có rất là nhiều, nhưng mà em thấy có món thịt bò, thì chắc hẳn hôm nay món ăn của mình liên quan thịt bò rồi. Đúng rồi. Hôm nay thì muốn ăn vậy một cái món nước ha, các bạn giới thiệu các bạn món nước. Thì lẩu đi ha, lẩu cho nóng. Lẩu. Hôm nay thì lẩu thì nó sẽ có lẩu này thì nấu theo cái cách của người Huế mà là kết hợp người Hoa nữa. Người Huế kết hợp người Hoa. Đúng rồi, cái lẩu bò sa tế ha, lẩu bò nó có cái mắm ruốc Huế nữa. Dạ, em nghe lẩu bò sa tế là thấy có cây cây rồi đó. Đúng rồi, cây ha. Dạ đó thì mình sẽ chuẩn bị cái nạm để mình làm lẩu á, nạm với gân bò ha, gân bò nó đó, gân y này ha, trong này. Rồi nó có tàu hũ ki ha, là tàu hũ trắng. Rồi mình sẽ dùng cái dòng bún lớn ha, bún lớn. Và rau ăn kèm sẽ là cải bẹ xanh ha. Ngoài ra những cái hương liệu mà mình sẽ dùng á, nó sẽ gồm có sả, rau răm, rồi thêm ít gừng nữa ha, và ớt nữa, để cho vị cay từ sa tế và kết hợp thêm ớt nữa. Và ngoài ra thì sẽ nêm ha, gia vị gồm hương liệu gồm có mắm ruốc, sa tế tôm Jolimet, gia vị gồm đường phèn, hạt nêm, muối và nước mắm Jolimet. Với món thịt bò này khi mà mình mua thì mình sẽ lưu ý những cái điều gì thưa thầy? Thì bò mình mua bò tươi ha, bò tươi. Có mình lựa cái nạm ha, nạm. Bây giờ thầy cắt ra ha. Thì mình sẽ cắt vuông ha, cắt mình cắt miếng cũng tương đối lớn chút ha, tại vì bò thì nó sẽ khi mà nó chín nó sẽ teo lại. Nó săn lại. Nó săn lại. Gân ha, mình cắt ra ha. Em thấy nó dài lắm luôn cái này. Cứng rồi ha. Vậy nên hầm phải rất là lâu. Gân thì nó sẽ nở ra ha, mình cắt nó cũng vừa thôi. Ha, mình cho vào. Dạ rồi, bây giờ thịt bò thì cũng đã được cắt xong rồi ạ. Và theo như chia sẻ của thầy Quốc Y thì thịt bò rất là dai, cho nên là phải hầm rất là lâu. Cho nên đây là công đoạn phải làm đầu tiên. Trong khi thời gian chờ đợi thì chúng ta sẽ làm một cái món tiếp theo. Là mình cho nước vào ha, phải dùng khoảng 2 lít 2 ra, 2 lít 2. Là mình hầm bò. Thì sẽ đập thêm một sả này ha, sả cây một số. Đập vài cây sả này. Để mình hầm chung ha. Thầy, em không biết là khi mà bỏ sả vào hầm chung với bò như vậy sẽ có một cái tác dụng nào thầy? Nó sẽ mùi thơm với sả ha, sả với sa tế nó quyện vào. Thầy ơi, như vậy là mình sẽ hầm thịt bò trong khoảng bao lâu hả thầy? Mình hầm, nếu mà hầm bình thường là khoảng 1 tiếng rưỡi đến tiếng 40 phút. Là từ khi nó sôi ha. Nếu mình hầm áp suất thì nó nhanh hơn, nó còn nửa thời gian thôi, 45 đến 50 phút. Vậy thì trong thời gian đợi hầm thịt bò thì chắc chắn mình sẽ cùng đến với lại khâu tiếp theo, đó là nêm nếm gia vị làm sao để cho cái món nước này nó hài hòa và nó đậm vị nhất. Bây giờ mời thầy sẽ bắt đầu cân gia vị ạ. Thứ nhất là đường phèn, thì sẽ 26 gram, hạt nêm là 15 gram. Rồi muối thì mình cần khoảng chỉ có 5 gram thôi. Mắm ruốc mình dùng là 20 gram thôi ha. Sa tế thì khoảng 50 gram ha, 50 gram.
Rồi nước mắm á, nước mắm mình cho khoảng 10 gram. Rồi cái gia vị này thì mình đợi cái lẩu này mình hầm á, hầm khoảng cho nó khoảng 1 tiếng rưỡi rồi mình nêm luôn. Rồi đấy, thì cắt ít hành tây hành tây với lại rau răm á, để chúng mình cho vào lẩu á, cho lên trên á. Rau răm Để mình nhặt cái lá đi cái cọng này. Dạ em cảm thấy mấy cái việc phụ này em làm được. Dạ. Em cảm thấy khi mà em gọi là đứng bếp cùng thầy em học hỏi được rất là nhiều. Những cái món ăn của thầy á, em thấy á, thường là có những cái loại rau. Dạ. Rồi có sự kết hợp của rau răm nhiều. Đúng rồi. Cái lẩu bò á, thì mình sẽ kết hợp rau răm này nó theo cái hương vị riêng ha. Dạ. Đó, rồi xanh này mình chút mình cắt để cho mình cho vào lẩu ha. Và kính thưa quý vị, có thể thấy là với món lẩu bò sa tế thì chắc hẳn là trong quý vị đang xem chương trình thì cũng đã có quý vị từng thưởng thức rồi. Thế nhưng mỗi vị đầu bếp sẽ có cách thể hiện khác nhau, tạo nên một chất riêng của mình. Và trong chương trình hôm nay thì chắc chắn đầu bếp Quốc Y cũng sẽ đem đến cho quý vị một cách chế biến món lẩu bò sa tế rất riêng này. Cho nên quý vị cũng hãy theo dõi đến cuối chương trình để chúng ta cùng biết xem bí quyết của thầy là gì nhé. Rồi cắt ít gừng sợi ha. Rồi. Dạ. Cái này nó cũng cay cay. Đúng rồi. Tăng thêm cái hương nữa. Mình xong ha. Vậy đó. Thầy thì cho em hỏi là ví dụ như trong lúc mà mình chờ hầm thịt bò lâu như vậy á, thỉnh thoảng mình có phải mình xem qua mình dỡ nắp lên hay không mà hay là cứ để nó mình hầm cái lửa nhỏ thôi ha, mình hầm lửa nhỏ riu thôi ha. Kính thưa quý vị, và trong mỗi món ăn thì việc nêm nếm gia vị cực kỳ quan trọng, và với công thức riêng của đầu bếp Quốc Y thì chắc chắn là sẽ tạo ra một món ăn rất thơm ngon. Và bây giờ thì sau khoảng thời gian làm 1 tiếng rưỡi hầm bò thì bây giờ sẽ đến với công đoạn tiếp theo, đó là nêm gia vị hả thầy? Đúng rồi ha, 1 tiếng rưỡi ha, cho mình nêm cái gia vị mà nãy thầy cân á ha. Nó có màu thấy cái màu điều á, màu điều của thầy. Dạ. Thì sa tế của Charlie ha. Thì mình hầm lâu quá, cái chừng cái nước nó sơ bị bay hơi nhiều ha. Dạ. Thì muốn ít bay hơi thì mình nghĩa là lửa nhỏ thôi ha, lửa nhỏ là mình đậy nắp kín đậy nắp kín lại. Khi mà mình cho gia vị vào thì mình để khoảng bao lâu nữa thầy? Mình nên nấu thêm khoảng 5 phút. 5 phút. Dạ. 5 phút để cho nó thấm ha. Thấm vô. Dạ. Hồi nãy là chưa nêm nữa, thành ra là cái thịt bò nó sẽ chưa có vị ha. Em cảm thấy khi mà cho gia vị vào xong rồi có cái màu sa tế màu điều á, cảm thấy bắt mắt hơn rất là nhiều. Đúng rồi ha, nhìn rồi mình chờ khoảng nó sôi 5 phút rồi mình đưa lên cái bếp ha, rồi dạ. mình chuẩn bị dọn sẵn cái thể dùng. Như vậy là mình sẽ ăn với rau nè, bún nè, có Đúng rồi. kỳ nữa. Đúng rồi. Dạ. Còn rắc thêm rau ở đây nữa. Đúng rồi, mình cho rau răm rồi hành tây với tí gừng ha, dạ. để cho nó đặc sắc. Thưa quý vị, như vậy là món lẩu bò sa tế của chúng ta cũng đã sắp hoàn thành rồi, và bây giờ Cao Nguyễn đang rất nóng lòng để cùng thưởng thức đây. Vậy là bây giờ mình cũng sẽ cho các nguyên liệu còn lại vô hả thầy? Đúng rồi ha. Dạ. Thế khi dùng em cho tàu hũ ki ha, và cũng như tàu hũ luôn ha. Dạ. Tại em cho cái đũa ha. Dạ, em cầm cho thầy để thầy. Mình cho. Dạ rồi. Vậy cho Dạ. ha. Đấy ha. Dạ. Cho ít rau ha, mình cho ít rau. Và quý vị có biết không mà hiện tại Cao Nguyễn đang đứng tại đây và Cao Nguyễn có thể ngửi được trọn vẹn cái hương vị của món lẩu bò sa tế này.
Có một cái vị nóng, rồi cái hơi nóng hơi cay cay của sa tế, của sả, của gừng nữa. Rồi cái màu sắc lại rất là bắt mắt nữa thưa quý vị. Như là thầy có chia sẻ là từ cái dầu điều của thầy, Đúng rồi. làm cho món ăn bắt mắt và cảm thấy là kích thích vị giác của mình hơn. Dạ. Rồi, Và thầy mong chờ ha. thầy trò mình sẽ cùng thưởng thức thành quả ha. Rồi, và miếng gân ha, miếng nạm ha. Dạ, cảm ơn Rồi, thầy. rồi. Thầy, món này mình sẽ chấm với lại nha. Nó có nước mắm ha, Mắm nước này mắm, ha. nước mắm ớt Dạ. ha. Mình cho tí bún vào ha. Dạ. Rồi. Để em lấy cho thầy. Rồi. Thưa quý vị, để ăn món lẩu bò này thì chúng ta ăn ngon nhất là kèm với bún. Dạ. Rồi, cảm ơn. Mình ăn thêm miếng gân được. Đấy, nó hòa quyện ha. Và cảm nhận của em khi ăn món này á, em thấy á, thịt bò á có một độ mềm vừa phải nè, nên ngọt nữa, rồi cộng thêm cái vị hơi cay cay nữa. Dạ, thơm ơi là thơm luôn. Có thể nói là cái thời gian mà mình hầm nó cũng rất là vừa đủ thầy. Vừa đủ á. Dạ. Kính thưa quý vị, bò là một loại thực phẩm rất giàu dinh dưỡng, tốt cho sức khỏe, và khi kết hợp với lại sa tế, kết hợp với sả cùng với rất nhiều các nguyên liệu hương liệu chắc chắn sẽ tạo nên một món ăn rất là thơm ngon. Và chính quý vị cũng có thể tự làm tại nhà được qua phần hướng dẫn của thầy Nguyễn Phúc Y. Và quý vị cũng đừng quên là chúng ta sẽ có rất nhiều video hướng dẫn nấu ăn tại trang YouTube, đó là Thư viện Thầy Y. Quý vị có thể vào đây chúng ta đăng ký để nhận thêm những clip hấp dẫn quý vị nhé. Kính thưa quý vị, chương trình phát sóng vào lúc 20 giờ thứ 6 hàng tuần. Chính vì vậy quý vị có thể vào đây để chúng ta có thể có thêm bí quyết để thực hiện nhiều món ăn thơm ngon hơn nữa. Và chúng tôi cũng xin được cảm ơn nhãn hàng Julimet Food đã đồng hành cùng với chương trình. Đến đây thì Cao Nguyễn và thầy Quốc Y cũng xin được chào tạm biệt quý vị và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.